Bạn có biết không, chỉ từ vài củ tỏi tưởng như rất bình thường trong bếp, mình có thể biến thành cả rổ mầm tỏi xanh non để ăn liên tục từ đầu mùa xuân. Không cần mua ngoài chợ, không cần đất rộng, thậm chí ở căn hộ chỉ có một ô cửa sổ có nắng cũng làm được. Mầm tỏi ngoài tiệm bán thì đắt, nhưng tự trồng lại cực kỳ dễ, nhanh lớn, cắt xong còn mọc lại nhiều lứa. Hôm nay, cô Ba Garden sẽ chia sẻ với mọi người mấy cách trồng mầm tỏi rất đơn giản, ai làm cũng được, đặc biệt là những ai thích có rau sạch ăn quanh năm ngay tại nhà. Trước tiên là cách tôi trồng tỏi ngoài vườn, trên luống đất, cuối mùa thu năm ngoái. Trước khi trời thật sự chuyển sang đông, tôi mua một ít củ tỏi về để trồng, vì mục đích chính là lấy mầm tỏi để cắt ăn, nên tôi không tách từng tép ra như cách trồng lấy củ, mà đặt nguyên cả củ tỏi xuống đất. Làm như vậy, khi mọc lên, mầm tỏi sẽ mọc thành từng bụi dày. Sau này cắt rất tiện. Tôi trồng khá sát nhau, khoảng cách giữa hai củ chỉ tầm 2 đến 3 cm. Sau khi đặt tỏi xuống luống xong, tôi phủ đất lại, rồi gom thêm một ít lá khô trụng trong vườn phủ lên trên mặt luống. Lớp lá khô này giúp giữ ấm cho đất trong mùa đông, giữ ẩm tốt hơn, đồng thời cũng hạn chế cỏ dại mọc lên. Chỉ cần phủ đều, san nhẹ cho bằng mặt là được, không cần làm gì phức tạp. Đến khoảng cuối tháng 1, tôi ra kiểm tra thì thấy những mầm tỏi đầu tiên đã nhú lên khỏi mặt đất. Lúc này, tôi nhẹ nhàng vén bớt lớp lá khô ra để cây con nhận được nhiều ánh sáng hơn. Những mầm tỏi mới nhú có hai màu rất rõ. Phần nào đã gặp ánh sáng thì chuyển xanh, còn phần bị lá che, chưa tiếp xúc với nắng thì có màu vàng nhạt, nhìn rất mềm và non. Sau khoảng 3 tuần, khi tất cả các mầm tỏi đều được tiếp xúc với ánh sáng, chúng dần chuyển sang màu xanh mướt. Những cây mọc sớm đã cao lên khá nhiều, những cây còn lại cũng phát triển rất nhanh. Lúc này, tôi thử làm thêm một cách thú vị, dùng chậu nhựa màu đen úp lên một phần mầm tỏi còn thấp. Vì đáy chậu vẫn có thể lọt ánh sáng, tôi úp thêm một chậu nữa lên trên để che kín hơn. Xung quanh chậu, tôi dùng đất chèn lại cho chắc, tránh gió thổi bay. Mục đích của việc che tối này là để tạo ra mầm tỏi vàng, hay còn gọi là tỏi vàng. Khi không có ánh sáng, lá không chuyển xanh mà giữ màu vàng óng, thân mềm, giòn và rất thơm. Đến tháng 3, nhiệt độ bắt đầu rất phù hợp cho mầm tỏi phát triển. Chỉ sau khoảng 4 tuần, phần mầm tỏi bên ngoài đã cao vượt lên rất nhiều, thân cây cũng mập mạp, nhìn là biết rất non và mọng nước. Tôi mở thử chiếc chậu đen đã úp lên trước đó, vừa nhấc chậu ra, cả một bụi mầm tỏi vàng óng lộ ra, nhìn thật sự rất thích mắt. Mầm tỏi vàng mềm đến mức gần như không tự đứng thẳng được, thân trắng vàng, mọng nước, trông cực kỳ tươi ngon. Tôi liền thu hoạch ngay phần này. Khi cắt, chỉ cần dùng dao hoặc kéo cắt sát gốc, chừa lại phần gốc bên dưới để cây tiếp tục mọc lứa mới. Bên cạnh phần mầm tỏi vàng, tôi cũng tiện tay cắt luôn những bụi mầm tỏi xanh ở xung quanh. Mầm tỏi xanh cũng rất non, thân chắc, mùi thơm rõ hơn. Chỉ một lát thôi mà đã thu được cả một đống lớn. Trên luống vẫn còn rất nhiều mầm tỏi chưa cắt hết, nên từ tháng 3 trở đi, gần như trong nhà lúc nào cũng có rau để ăn. Sau khi vừa thu hoạch xong, có một điểm mọi người cần nhớ, đừng tưới nước ngay lập tức. Vết tắc trên thân cây còn mới, nếu tưới ngay rất dễ bị úng hoặc nhiễm khuẩn. Tốt nhất là đợi khoảng 2 đến 3 ngày khi phần vết tắc đã khô và liền lại, lúc đó mới tưới nước. Sau đó có thể bổ sung thêm một ít dinh dưỡng nhẹ cho cây, ví dụ như nước ủ hữu cơ pha loãng hoặc phân hữu cơ hoai mục. Làm như vậy, mầm tỏi sẽ tiếp tục phát triển khỏe và có thể thu hoạch thêm nhiều lứa nữa. Khoảng 1 tháng sau, luống mầm tỏi lại cao lên xanh tốt. Tôi tiếp tục cắt lần thứ 2 và lại thu được thêm một rổ lớn. Không chỉ những củ trồng dày trên luống cho nhiều mầm, mà ở khu vực trồng tỏi lấy củ, thỉnh thoảng tôi cũng thấy có những chỗ mọc 2 cây sát nhau. Những cây nào yếu hơn, tôi cắt bớt để cây còn lại có không gian phát triển. Có chỗ trong một hốc mọc quá nhiều mầm, tôi chỉ chọn giữ lại một cây khỏe nhất, phần còn lại cắt đem vào bếp. Chỉ đơn giản như vậy thôi
mà cũng thu thêm được rất nhiều mầm tỏi non. Ngoài luống đất, tôi còn trồng mầm tỏi trong thùng nhựa ở sau nhà. Có những thùng tôi trồng từ lúc nào cũng không nhớ rõ, vậy mà mầm tỏi vẫn cứ liên tục cao lên. Cách này đặc biệt phù hợp với những ai không có vườn rộng hoặc sống trong căn hộ. Chỉ cần có một góc ban công, sân nhỏ hoặc một bệ cửa sổ có ánh nắng là có thể làm được. Cách làm rất đơn giản. Trước tiên, chuẩn bị một chiếc thùng nhựa lớn, tốt nhất là loại chai hoặc can nhựa có thành tương đối cứng. Dùng kéo hoặc dao nhọn khoét nhiều lỗ nhỏ xung quanh thân thùng. Kích thước lỗ chỉ cần vừa để nhét một tép tỏi vào là được. Phần miệng thùng nếu quá hẹp thì có thể cắt rộng ra một chút để sau này cho đất vào dễ hơn. Ở đáy thùng, tôi cho vào một lớp đất trồng. Sau đó lấy từng tép tỏi, đặt phần đầu bằng, tức phần gốc rễ, quay vào trong thùng. Còn đầu nhọn thì hướng ra ngoài qua các lỗ đã khoét. Cứ như vậy, tôi nhét tỏi quanh thành thùng theo từng tầng. Ở giữa thùng, tôi đặt một chai nước ngọt đã đục nhiều lỗ nhỏ xung quanh. Bên trong chai này, tôi cho vào các loại rác hữu cơ dễ phân hủy như vỏ trái cây, lá rau, vỏ cam, vỏ quýt hoặc các phần rau củ bỏ đi trong bếp. Sau khi xếp xong một tầng tỏi, tôi lại cho thêm đất vào rồi tiếp tục xếp tầng tỏi mới, làm lần lượt cho đến gần miệng thùng. Phần trên cùng cũng có thể trồng thêm vài tép tỏi, sau đó phủ một lớp đất mỏng, ấn nhẹ cho cố định. Như vậy là đã có một thùng trồng mầm tỏi rất gọn, có thể đặt trong nhà hoặc ngoài ban công. Điểm tiện nhất của kiểu thùng này là việc tưới nước rất dễ. Khi cần tưới, chỉ cần đổ nước trực tiếp vào chai ở giữa. Nước sẽ từ các lỗ nhỏ trong chai thấm đều ra xung quanh, đi tới phần rễ của từng tép tỏi. Rác hữu cơ trong chai cũng sẽ phân hủy dần theo dòng nước, cung cấp thêm dinh dưỡng cho cây. Nhờ vậy, mầm tỏi không chỉ đủ nước mà còn có thêm thức ăn để phát triển mạnh. Chỉ sau 2 đến 3 ngày, các tép tỏi bắt đầu nhú mầm. Đồng thời, phần rễ trắng cũng mọc ra rất nhiều, bám kín trong đất và lan ra quanh thành thùng. Tôi thỉnh thoảng lại cho thêm vỏ cam, vỏ quýt hoặc ít rác rau củ vào chai giữa thùng. Không những giúp bổ sung chất hữu cơ mà xung quanh thùng còn có mùi thơm nhẹ rất dễ chịu. Khi nước và dinh dưỡng đầy đủ, mầm tỏi lớn rất nhanh. Một thời gian ngắn sau, thành thùng đã phủ đầy những chùm rễ trắng. Nhìn vào là biết cây đang phát triển rất khỏe. Lúc này muốn ăn lúc nào thì cắt lúc đó. Nếu nấu ăn chỉ cần một ít có thể cắt vài cọng, nhưng vì mầm tỏi mọc quá nhanh, dùng không kịp nên tôi thường cắt một lượt nhiều hơn để chế biến dần. Sau lần thu hoạch đầu tiên, chỉ chưa tới 2 tuần, mầm tỏi lại mọc dài ra, tôi lại phải cắt tiếp và lần nào cũng được cả một bó lớn. Với cách trồng trong thùng như vậy, một đợt tỏi có thể cho thu hoạch khoảng 3 đến 4 lứa, rất đáng công làm. Còn nếu bạn muốn cách đơn giản nhất, không muốn chuẩn bị đất, không muốn làm thùng thì có thể trồng mầm tỏi bằng nước. Đây là cách dễ nhất cho người mới bắt đầu. Chỉ cần lấy một cái khay hoặc đĩa không bị rò nước, sau đó chuẩn bị vài củ tỏi. Để hạn chế bị thối nên bóc bớt lớp vỏ khô bên ngoài của củ tỏi, nhưng không cần tách rời hoàn toàn từng tép nếu không muốn. Xếp các củ tỏi vào khay, phần gốc hướng xuống dưới, sau đó đổ vào một ít nước sạch. Chỉ cần nước chạm tới phần gốc là được, không nên ngập quá sâu vì dễ làm tỏi bị úng. Đặt khay tỏi ở bệ cửa sổ hoặc nơi có ánh sáng tốt. Chỉ vài ngày sau, tỏi sẽ bắt đầu ra rễ và nhú mầm. Mầm tỏi trong nước lớn rất nhanh, khoảng 2 tuần là đã có thể cắt ăn được. Khi trồng bằng nước, mọi người nhớ thay nước thường xuyên để tránh có mùi và tránh làm củ bị hỏng. Nếu thấy nước đục nên thay ngay. Cách này tuy không cho thu hoạch lâu như trồng trong đất, nhưng bù lại cực kỳ nhanh, sạch và tiện. Rất phù hợp để đặt trong bếp, vừa làm rau ăn, vừa làm một gốc xanh nhỏ trong nhà. Tóm lại, mầm tỏi là một trong những loại rau dễ trồng nhất. Có vườn thì trồng ngoài luống, muốn thu nhiều thì trồng dày để cắt ngầm. Không có vườn thì tận dụng thùng nhựa, chai nhựa đặt ở ban công hoặc cửa sổ. Muốn đơn giản hơn nữa thì chỉ cần một cái đĩa nước cũng có thể làm được. Từ vài củ tỏi rẻ tiền,
mình có thể thu được rất nhiều mầm tỏi xanh non, sạch sẽ, thơm ngon, cắt xong lại mọc tiếp. Vì vậy, lần sau nếu trong bếp còn vài củ tỏi đang bắt đầu nảy mầm, đừng vội bỏ đi, hãy thử trồng chúng lại. Chỉ sau một thời gian ngắn, bạn sẽ có ngay những bó mầm tỏi tươi để xào trứng, xào thịt, nấu mì hoặc làm món rau thơm cho bữa cơm gia đình. Cách làm đơn giản, tiết kiệm, lại có cảm giác rất vui khi tự tay trồng được rau sạch cho nhà mình. Cảm ơn mọi người đã xem hết video. Nếu thấy hữu ích, nhớ cho cô Ba một đăng ký kênh nha. Và nhớ ấn chuông thông báo để không bỏ lỡ những video mới từ cô Ba.